Xin chào các bạn nha. Hôm nay mình lại về nhà mình chăm sóc mấy cái cây kiểng nha các bạn. Thì trước mặt các bạn là cái cây mai chấn thủy hay còn gọi là cây mai chiếu thủy nha các bạn. Thì đối với lại người miền Nam mình thì cái cây mai chiếu thủy hay còn gọi là chấn thủy thì thường hay được trồng ở trước nhà để làm cảnh các bạn. Hoặc là trồng ở đằng trước sân để làm những cái cây kiểng thành cái hình con thú, hoặc là những cái hình cái bàn, cái ghế. Thậm chí người ta còn trồng ở trước cửa nhà, người ta uốn thành cái bàn thờ thông thiên đó nha các bạn. Thì bởi vì cái cây này nó thuộc là họ trúc đào các bạn. Nó ra rất là nhiều chi cành. Cho nên là mình dễ cắt tỉa, dễ uốn thành cái con này con kia, hay là uốn thành những cái hình hài mà theo ý thích của từng cá nhân mình. Thì sở dĩ gọi là mai chiếu thủy là bởi vì nó ra những cái bông, rồi nó cái bông của hoa của nó thì lại trúc xuống bên dưới. Đây là các bạn thấy không, cái bông của nó nở trắng tinh nè, nhưng mà cái đài hoa, cái nhụy hoa của nó, cái cánh hoa nó đều chiếu xuống dưới đất, cho nên người ta còn gọi là mai chiếu thủy hay là mai chấn thủy các bạn. Thì đối với những cái cây này đó, nó rất là dễ trồng, nó ra rất là nhiều chi cành, mà nó lại là một cái thân gỗ các bạn, cho nên là nó có thể là ra rất là nhiều chi cành, và mình từ đó mà mình dễ sửa sang thành một cái loại cây để mà mình làm cảnh rất là đẹp. Thì khi mà mình muốn uốn nó đó thì thường là mình phải xiết nước đó các bạn, xiết nước để cho cái nước ở trong cái thân cây nó giảm bớt đi, nó mềm ra, mình dễ uốn các bạn. Thì khi mà mình uốn đó thì mình phải vô dây nhôm nha các bạn, mình vô dây nhôm nhặt một chút để mình dễ uốn đó. Thì khi mà mình siết nước nó như vậy thì cái thân nó bớt giòn đi, nên mình có thể là uốn theo cái ý của mình. Thì tôi không có vừa quay vừa làm được, cho nên là tôi làm xong rồi bây giờ tôi mới demo lại, để mới quay lại để cho các bạn tham khảo. Thì mình uốn tôi vô dây nhôm thật là nhặt, thì mình dễ uốn theo cái ý muốn của mình các bạn. Thì đối với cái cây này đó thì chi cành nó cũng chưa được đầy đủ lắm, nó chưa có được dày dặn lắm, cho nên là hy vọng là từ giờ tới Tết thì nó sẽ đủ chi cành, thì lúc đó tôi sẽ quay lên để cho các bạn cùng chiêm ngưỡng. Thì cái cây này đó mình cũng có thể là mình cho nó ra hoa theo cái ý muốn của mình được. Thì theo cái kinh nghiệm tôi làm đó, thì trước khi mà mình định cho nó ra hoa vào một cái thời điểm nào đó, thì trước cái thời điểm đó khoảng chừng 25 đến 30 ngày thì mình xiết nước đó các bạn. Mình xiết chừng 2-3 ngày cho cái lá nó có vẻ gần như là héo đi đó, thì mình bắt đầu là mình tỉa nhánh, những cái nhánh nào dư không có đúng vị trí thì mình sửa sang lại, rồi mình lặt hết, bỏ hết cái lá cũ đi. Rồi sau đó thì mình mới dặm nước, mình tưới nước vừa phải thôi, cho nó đủ sống thôi. Thì khi mà nó bắt đầu nó đâm ra những cái chồi bông đó, thì lúc đó mình mới tưới nước lại. Chứ nếu mà trường hợp mà mình mà tưới nhiều nước quá đó thì nó sẽ đâm ra những cái tược non không chứ bông nó lại ít các bạn. Cho nên là mình tưới nước cho nó vừa đủ cái sức sống nó thôi. Rồi đến khi nào mà nó bắt đầu nó đâm những cái tược ra, những cái nụ hoa ra, thì mình tưới lại bình thường. Lúc đó mình có thể thêm một ít phân NPK chẳng hạn, hay là phân hữu cơ cũng được. Thì cái bông nó sẽ ra một cái thời gian rất là dài, có khi nó kéo dài hàng 10 ngày nó chưa tàn hết các bạn. Mà đặc điểm của nó thì cái hoa này rất là thơm, và nó có thể kéo dài được hàng 10 tới 15 ngày. Thì đối với cái cây này đó thì rất là dễ trồng các bạn. Nó cũng không có đòi hỏi phải chăm sóc kỹ lưỡng như là mai vàng các bạn. Mình có thể là bỏ nó một vài ngày mình không tưới thì nó cũng hơi úa lá một chút thôi, rồi sau đó mình tưới lại thì nó cũng sống được bình thường các bạn. Cho nên là đối với cây này thì người miền Nam mình thì rất là ưa chuộng các bạn. Đặc biệt là cái mùi thơm của cái hoa này nó phảng phất, nhất là vào ban đêm nữa các bạn. Cho nên là người ta thường là người ta thích trồng cái cây mai chiếu thủy này ở trước nhà.
Thì đối với lại những cái người mà yêu thích cái cây kiểng đó, thì chúng ta có thể trồng những cái loại cây này, bởi vì nó rất là dễ chăm sóc. Thì đây là cây mai lá nhỏ, cây mai chiếu thủy lá nhỏ nha các bạn. Còn ở bên này thì tôi có một cái cây mai chiếu thủy lá lớn nữa các bạn. Thì đối với cây mai chiếu thủy lá lớn này thì nó bông nó cũng vậy, bông nó cũng màu trắng y hệt như là cây mai chiếu thủy lá nhỏ thôi, nó cũng trút xuống bên dưới như vậy, cho nên người ta gọi nó là cái cây mai chiếu thủy hay là chấn thủy cũng vậy các bạn. Thì cái cây này tôi cũng trồng được trên 20 năm rồi, gồm có được 2 cây các bạn. Ở xa xa phía ở ngoài kia cũng là một cái cây mai chiếu thủy nữa. Thì đó là cái niềm vui của chúng ta khi mà chúng ta đứng trước những cái cây cảnh như vậy đó, thì chúng ta cũng giảm được những cái stress do cái áp lực công việc trong cuộc sống căng thẳng đó các bạn. Thì mình ngắm cây cảnh, mình yêu thích thiên nhiên cũng là một cái biện pháp để cho chúng ta giảm đi những cái căng thẳng ở trong cuộc sống, giảm đi những cái stress. Thì cái thú vui tao nhã này cũng là một cái thú vui rất là thanh cao và phù hợp với lại tất cả mọi lứa tuổi các bạn. Nó vừa dễ trồng, vừa dễ tạo dáng, mà nó lại có cái hương thơm rất là đặc biệt các bạn. Chính vì vậy mà rất là được ưa chuộng ở miền Nam của chúng ta. Thì tôi chia sẻ với quý vị, tôi không phải là nhà vườn chuyên nghiệp, cho nên là tôi không có những cái kỹ thuật chuyên sâu như là các cái nhà vườn. Nhưng mà theo cái quan điểm của tôi đó thì chúng ta nên để cho nó hướng tới một cái thuận theo tự nhiên các bạn. Bởi vì cái cây cảnh đó, quý vị biết là một cái cây kiểng mà chúng ta phải có một cái thời gian nuôi nó lâu thì nó mới trở thành những cây cổ thụ, cái gốc nó mới sần sùi cổ kính được, thì cái giá trị của nó cũng tăng theo. Và cái cây mai chiếu thủy này thôi tôi được biết đó, thì nó có khả năng sống đến hàng trăm năm các bạn. Thì nó thành những cái cây rất là có giá trị, mà nếu mà chúng ta can thiệp quá nhiều các cái hóa chất vào thì cái sức sống của cái cây nó cũng giảm đi các bạn. Như quý vị biết đó là những cái nhà vườn chuyên nghiệp chẳng hạn, người ta dùng những cái loại hóa chất, những cái loại phân bón để người ta thúc cho cây nó ra trái vụ chẳng hạn. Giả sử như người ta thúc cho cái cây xoài nó ra trái vụ, hoặc là nó ra một năm nó có thể là ra 3 vụ chẳng hạn, thì nó cũng ra rất là nhiều trái. Nhưng mà sau đó thì cái cây nó rất là mau suy các bạn. Chính vì vậy mà cái quan điểm của tôi thì mình cứ để thuận theo tự nhiên, nó có chậm một chút nhưng mà cái đời sống của cái cây đó rất là bền, và nó có thể là phát triển rất là mạnh mẽ theo cái thời gian, nhưng mà nó lại không bị suy cái tàn các bạn. Cho nên là bây giờ mọi người đang là hướng tới một cái biện pháp là thuận theo tự nhiên. Mình chỉ can thiệp khi nào mà nó có sâu bệnh hay là nó quá còi cọc thì mình mới can thiệp bằng phân bón vô, thì mình mới giữ gìn cái cây được nó lâu các bạn. Thì đó là những cái chia sẻ cá nhân của tôi thôi. Quý vị nào mà có kinh nghiệm nhiều hơn về cái cây mai chiếu thủy này, cũng như là có cái kinh nghiệm mà nuôi những cái cây cảnh khác, thì xin quý vị comment ở bên dưới để chúng ta cùng học hỏi. Bởi lẽ là mình không có mua bán kinh doanh gì cái cây kiểng này hết, chỉ là cái người ham thích để mà mình chơi như là một cái phương tiện để mình giải trí thôi. Cho nên là so với các nhà vườn thì mình còn rất là hạn chế các cái kỹ năng chăm sóc cây cảnh. Nhưng mà vì cái niềm đam mê, cái tinh thần mà yêu thiên nhiên cây cảnh thì mình ham mê mình trồng. Cuối cùng thì xin kính chúc quý vị là chăm sóc cây cảnh tốt, và hướng tới một cái cuộc sống gần gũi với thiên nhiên, qua đó góp phần cho sức khỏe của chúng ta được thêm phần tốt đẹp hơn. Xin kính chào quý vị.